Ok, hiện tại thì cũng là 8 giờ rồi, thế nên là em cũng xin được phép bắt đầu cái buổi Clubhouse ngày hôm nay. Không biết anh chị có nghe thấy em nói gì không ạ? Hay là mọi người có thấy được em ở trên camera không ạ? Ok, I'm here. I'm see. mọi người có đang nghe thấy em nói gì không ạ? Hay là đang thấy em chỉ có mỗi hình thôi ạ? I'm here. I'm see. Ok, có lẽ là em đang gặp một chút vấn đề về audio. Các anh chị đợi em một xíu ạ. Ok, hiện tại thì em nghĩ là em vừa đổi cái tai nghe, thế nên là chắc là nó cũng sẽ ổn hơn. Vậy thì hiện tại thì mọi người chắc cũng có thể nghe thấy em rõ chưa ạ? Có ai bị lag gì không ạ? Ok, nếu mà không bị lag gì thì em xin tự giới thiệu. Em tên là Nhi. Mặc dù em là con trai nhưng mà em lại tên là Nhi và em có một cái tên khá là đặc biệt. Vậy thì hôm nay em sẽ là người host Clubhouse, cái buổi Clubhouse ngày hôm nay. Okay, so let's introduce about myself first. Okay, so I believe that I have a very unique name because my name is Nhi, but I am a boy. So this is the thing I think that has made me become more special than the other. So okay, so let's this is the first time we met each other. So I want some people in here. Like I want to know more about you guys. So if anyone like to introduce about yourself, so please raise your hand. Okay, so if no one raise hand, I will choose a random person. Okay, so can I choose Miss Mr. Wing Minh Chúc? Are you here? Yes, I am. I'm here. Oh, sure. Oh yeah, sure. You are a woman. I'm sorry. Okay, so could you please introduce about yourself a little bit, Miss Chúc? Hi everyone. My name is Trúc. I work in Nam Long Rức. Now I live in Bình Chánh district. Nice to meet everyone today. Okay, sure. That's very nice. So, as you said that you work for your company in like Binh Thạnh province, right? My company is uh, the 7 district. In the seven. Oh, sure. Oh, yeah, I understand. Located 7 district. Oh, okay. Oh, that's quite far for me because I'm now living in Hanoi, and like you are working in the district, the 7th district. Okay, this is quite far for me. Okay, so I want to hear that. So what is your main purposes of learning English? Could you tell me? Can you explain again, please? Oh, okay, sure. So I'm asking you that what is your purposes of learning English? I learn English to improve my English skill, listen and speaking. I want to confident. You are confident. Yes.
You want to be more confident in like speaking English, right? Okay, I see. All right. So that is a really good reason to start learning English. Okay. So remember, guy. So when somebody asks you that, what is your main purposes? Vậy thì cái phần này thì em xin phép được nói tiếng Việt một chút cho có thể là mọi người có thể dễ hiểu hơn. Thì khi mà có một ai đấy hỏi chúng ta là what is your main purposes of learning English? Có nghĩa là người đấy muốn hỏi chúng ta là vì sao, cái lý do chính vì sao chúng ta lại học tiếng Anh. Thì ở đây cái từ, có một cái từ nó khá là mới, hoặc là nó cũng quen thuộc với cả tương đối nhiều người rồi, nhưng mà đối với một vài người thì cái từ purposes này thì nó hơi bị lạ một xíu. Thì cái từ purposes này nó bằng nghĩa với cả cái từ like the reason. Như em có chat ở trong cái phần Microsoft Teams thì cái từ purposes này bằng với cái từ reason, hoặc cũng có nghĩa là lý do, lý do hoặc là nguyên nhân. Okay, so that's very good. Thank you for your sharing, Miss Trúc. Okay, so just remember, like khi mà chị muốn nói là chị muốn tự tin hơn hoặc là chị nói tiếng Anh tốt hơn thì chị nhớ cái từ tự tin, nó phát âm là confident, có nghĩa là tự tin, chứ không phải là như chị phát âm vừa rồi. Okay, but that's very nice and thank you for your sharing. It's very useful information as well. Okay, so let's ask another person to introduce you about herself. So could I call Miss or Mr. Julie Chen? Are you here? Okay, so oh yeah, you're here. Can you hear me? Yes. Oh, okay, I see. Could you turn on your mic, like the volume up your mic a little bit because I cannot hear you clearly. So could you please speak a little bit louder, or maybe just like increase the volume with your mic so I can be easy to catch up with your answer. Chị có thể cho cái mic nó, hoặc chị chỉnh lại cái mic được không ạ? Tại vì nãy giờ thì em không nghe thấy chị nói gì. Tại chỗ hơi ồn. Dạ vâng. Okay, so hiện tại em vẫn chưa nghe chị nói gì ạ. Okay, so let's ask Mr. Mai 91. Okay, when we will wait for Julie Chen to fix her mic. Okay, so Mr. Mai 91, please. So could you please introduce about yourself, please? Hello everyone. My name is Yes. I'm born in Ho Chi Minh City, and I work in Ho Chi Minh City at the technology and environment. Oh, okay. Oh, that's very nice. So, like maybe you are quite busy because I hear that in your background there's many people like talking. So, yeah, you can type as well. Okay. Okay. So, Mr. My 91, I cannot hear you. Okay. So, you should try to like fix your mic, or maybe you restart it so I can hear you clearly. Okay, you will be right back. Okay, I see. So I will ask one more person to introduce about yourself. So we will wait for Mr. My 91. Okay, so we will start to the main content. All right. Okay, so let's ask. Do you guys who want to introduce about yourself? Please raise your hand. Like this is a yeah, no, it's okay because we are we are studying in online, so we cannot control the noise from the background. Okay, so let's ask Miss or Mr. Hang La. So are you here? I'm here. Okay, thank God you are here. So could you please introduce about yourself for me, please? Hello everyone.
My name is La Nhân Khang. Everyone usually call me Khang. I were born and bred in Thanh Hóa province. Now I live Trương Mỹ district, Hà Nội capital. Now I working for Institute for Ecology and Environment. Wow, for Yeah. for ecology and environment. I am married. I have my two sons. Wow, I have you two. have two Yeah. sons. Yeah. Okay, just continue. Okay. So like I want to know more about like your son. So would you mind like introduce about your son for me, like about their age? Yes. My first son. He 8 Age SEO. years old. Okay, do you mean with SEO. the years? Okay, age Yes. year old. Okay, very good. And the other? And second, my son 5 years. Oh, 5 years Yes. old. The second, my son is very funny. This is very funny, right? Yes. So is naughty or just funny? Yeah. Okay, so you said that your son is very funny. Okay, sure. So like, do you guys have some activities to like to bond, to like bonding? Do you guys have some bonding activities like to do with each other? Yes. Do you Yes, guys? I do. Oh yeah, Yes, I sure. do. I usually my son play football and Oh. play guitar. Wow, that's Yes. very, you are very good dad. I can see that. Okay, hello, thank you for your sharing. Well, you are like, you guy and you teach your, maybe your wellspring to play sports. That is very good. Yes. Okay, so good job. Thank you for your for your information. Okay, Mr. Khang La. All right. So like according to Mr. Khang La, I want to I want you guys to remind some of these words. Okay. Vậy thì cái phần vừa rồi của anh Khang Lã thì nó rất là đầy đủ rồi. Còn ở đây thì em cũng chỉ muốn nói một vài cái động từ hay là gọi những cái từ mới mà có thể là cũng có người là quen quen rồi nhưng có những người chưa biết, thì ở đây em có sử dụng cái từ bond, thì em có hỏi anh Khang Lã là like do you guys have some like bonding activities between each other, thì cái từ bonding activities, thì cái từ bonding có nghĩa là những cái hoạt động mà gọi là bonding, tức là mình gia tăng cái tính liên kết của bản thân với người khác, tức là mình gia tăng cái mối quan hệ, thì chúng ta có thể nói là bonding activities. Thì cái từ bonding này có nghĩa là, cái từ bonding này có nghĩa là kiểu mình tăng, gọi là tăng cái khả năng gọi là như nào nhỉ, nó là một cái từ để chỉ gọi là cái sự gắn kết của mọi người hơn. Đấy, thì bonding activities có nghĩa là hoạt động giống như kiểu là team building hoặc là hoạt động làm việc nhóm. Đấy, thì có thể cải thiện được cái mối quan hệ. Okay, right. So these mean the bonding activities. Và ngoài ra cái còn một vài từ vựng nữa, đó là nếu mà mọi người không muốn chỉ con nói chung, tức là ví dụ như kiểu như anh Khang có 2 con trai, hoặc là nhưng mà nếu mà mọi người có một con trai một con gái thì thay vì nói là, mọi người có thể có từ khác ngoài từ son và từ daughter, thì chúng ta có thể nói cái từ wellspring nữa. Cái từ wellspring cũng có nghĩa là con cái. Okay, sure. So this is the new word. I think that so you can use the right thing instead of son and daughter to like
to lessen the repetition. Đấy, thì trong những cái văn bản như kiểu là formal, những cái văn bản về tiếng Anh học thuật, những cái anh chị nào mà sẽ phải thi chứng chỉ thì mọi người có thể thay cái từ son và daughter thành cái từ wellspring cũng được để tránh cái lỗi lặp từ. Okay, so thank you for all of you guys for sharing. Okay, so I really appreciate that. So let's move to the main part today. Okay, so wait, so give me a second. Okay. All right. So our main topic about the clubhouse today. So I'm very pleasure. It's my pleasure to announce to you guys that today we are gonna go into study about the topic about the holiday and women days. Okay, so this is a very like common topic as well because you guys also meet it and you guys also meet it in every your daily life. Okay, so let's warm up a little bit. Okay, so like I want to ask you guys that do you like traveling, and when was your last holiday? So can you share some of your memories about the trip? Okay, so that is the question. So anyone here who is ready to share for me about your trip, like you can raise your hand. Okay, and if nobody raised their hand, I will choose like a random person. Okay. Okay, so Nguyễn Thị Diễm Kiều, please. I see you raise your hand. So could you please tell me about like about your trip and do you like traveling as well? Okay. Yes. Hi Sure. everyone. Yeah. So I really like traveling. So last week, last week, I go back my hometown. So I can feel this time very exciting. We can go around to see the to see everything in my country. I had a time to fishing Okay. and enjoy with my mommy. So that's all. Thank you. Okay, so like you come back to your hometown, right? And you still Yes. find it excited to visit your hometown. Wow, that's very good. Okay, so thank you for your sharing. Okay, so like when we go back to hometown, like we may have a feeling that we may still feel exciting when we go into your hometown, but there's still one word to describe about the feeling when we go to hometown. Đúng là như em vừa nói, như chị Kiều vừa chia sẻ thì là khi mà chúng ta về hometown, khi mà chúng ta về quê của chúng ta thì chúng ta sẽ cảm thấy có cảm giác rất là exciting, có nghĩa là cảm giác rất là hào hứng. Nhưng mà có một từ vựng nữa mà em muốn chia sẻ cho mọi người, đấy là khi mà chúng ta về quê thì chúng ta sẽ có một cái cảm giác nó khá là hoài niệm, hoặc là cái cảm giác nó khá là nhớ. Vậy thì cái cảm giác hoài niệm tiếng Anh là gì? So like và một câu hỏi khá là nhỏ thôi, nhưng mà ở đây thì mọi người có ai biết cái từ hoài niệm tiếng Anh là gì không ạ? Okay, so mọi người có thể Memory. type memory. Memories thì là kỷ niệm. Nó nếu mà chị muốn nói là đáng nhớ thì nó phải là memorable, nó phải là tính từ, nó phải có đuôi able. Còn nếu mà như chị nói là memory thì nó chỉ đơn giản là danh từ thôi, nó là gọi là nhớ, nó chỉ gọi là nỗi nhớ. Okay, so Remind like me thầy. remind là một động từ. Okay, remind là một động từ. Okay, so like anyone want to guess? I think this is a very tough one. So I will write it for you guys. Okay, vậy thì cái từ mà em muốn nói, như mọi người nói là cái từ remind. Okay, như Julie Trần vừa nói là đúng, là nostalgic. Nostalgic tại sao lại là cái từ này? Nostalgic có nghĩa là hoài niệm. Còn khi mà chúng ta nói là chúng ta gọi là remind, khi mà ví dụ như kiểu là chúng ta nói là remind là động từ rồi, là làm chúng ta nhớ lại một cái gì đấy, không phải tính từ. Đây là em đang hỏi tính từ mà một tính từ miêu tả. Và cái từ memorize cũng vậy. Memorize thì đơn giản là ký ức, và khi mà chị viết như thế thì nó lại là dạng động từ. Vậy thì nó chưa đúng. Vậy thì cái từ mà em muốn nói là từ nostalgia. Còn nostalgic cũng được, nhưng mà nostalgic thì chúng ta lại dành cho chỉ người nhiều hơn. Vậy thì tại vì nó có đuôi
IC mà thì nó sẽ dành cho chỉ người, thì nostalgic là sẽ chỉ một người rất là khá là có một cái lòng gọi là tư gia và kiểu vậy. Còn khi nào mà chúng ta nói là nostalgia thì nostalgia có nghĩa là một cái cảm giác nó rất là hoài niệm. Okay, so mọi người có thể ghi cái từ này vào, nostalgia. But by the way, thank Julie Chen for create the words for me. Okay, that's really help our lesson today. So mọi người có thể ghi cái từ này vào. Đó, từ nostalgia thì em có ghi ở trong phần Microsoft Teams. Đó là khi mà chúng ta quay trở về quê hương của chúng ta có thể có một cái cảm giác nó gọi là nostalgia. Đó là cảm giác rất là quen thuộc và cảm giác rất là hoài niệm. Okay, nostalgia. Okay, so thank you, Julie Chen. All right. So let's move on to the main vocabulary today. Okay. All right. So about the vocabulary today. So first of all, that is the very common ones. Like how do you pronounce this word? Like anybody know or anyone want to try? Like how can we pronounce this word? Okay, like as you guys can see on my screen now about the first word. Okay, so this is the very easy one. So like no one gonna raise hands, so I will choose the random person. So I will choose like Khang Lã. So do you hear? Like, are you here? I'm here. Okay, so how do you pronounce this word? Okay, Mr. Khang, are you there? Okay, just be more confident. You don't need to be afraid. Okay. Vietnamese golden day is memory for women. Oh, I just want you to read this word for me, and you don't need to explain it. Okay, you will explain it later. All right. So I just want you to pronounce this word. Like, how do you read this word, Mr. Khang? How do you pronounce this word? Okay. So maybe he is kind of have something like busy now. So I think I will choose. Okay, so Khang Lã, are you here? I'm here. Okay, so how do you pronounce this word? I just want you to pronounce this word for me. Có nghĩa là anh chỉ việc phát âm thôi, anh không cần phải giải thích ạ. Anh chỉ việc phát âm cái từ này thôi. Okay. Okay, I'm ready. So can you pronounce this word for me? Okay, so let's okay, so let's choose Hoàng Thị Trang. Okay, so I think you should fix your connection. Okay, so Hoàng Thị Trang, please. How you pronounce? Vietnam Women Day. Oh, okay. Okay, this is pronounced Vietnamese Women's Day. Okay, like khi mà chị phát âm ấy thì chị nhớ là không được bỏ cái đuôi is, tại vì thứ nhất là ở đây cái từ này nó là Vietnamese và cái từ này nó sẽ phát âm là Women's Day. Tất nhiên là cái phần này thì nó khá là đặc biệt một chút, thì như mọi người cũng đã biết, ví dụ như kiểu là một người phụ nữ thì sẽ là woman, còn nhiều người phụ nữ thì sẽ là women. Women, ok. Thì từ này phát âm là women, có nghĩa là Vietnamese Women Day. Ok, vậy thì chị thử lại đi ạ. Vietnamese Women Day. Okay, very good. That actually Vietnamese Women Day. Okay, vậy thì woman và women thì đều là hai từ để chỉ người phụ nữ, nhưng mà woman thì sẽ là danh từ số ít và phát âm là woman. Còn khi mà danh từ số nhiều là cái từ này là cái từ này thì chúng ta sẽ phát âm là women's, thì chúng ta không phát âm là woman, chúng ta sẽ phát âm là women's day. Okay, so thank you. This is announced. So of course, this is Ngày Phụ nữ Việt Nam. This is a very popular day in Vietnamese, when like this is the day when there like every woman can
receive a gift or like some thing like they come from their husband or like come from their boyfriends or maybe just their friends as well. Okay, so thank you, Miss Hoàng Thị Trang, for answering my question. Okay, so the next one. So how do you pronounce this word? Vacation. Vacation. Okay, thank you with the person who has pronounced this. Okay, so could you describe for me like what is this word meaning? Vacation. Kỷ niệm. Kỳ nghỉ. Okay, that's very good. Thank you all of you guys. Okay, vậy thì từ này đọc là vacation. Từ này thì em sẽ không đi sâu một chút, tại vì cái từ này thì nó cũng khá là dễ rồi. Mọi người chỉ cần lưu ý thôi, tại vì cái đuôi cái từ này nó có đuôi là shin, thế nên là trọng âm của nó sẽ rơi vào trước cái đuôi shin này, tức là nó sẽ rơi vào chữ k. Thì từ này sẽ đọc là vacation. Đa phần thì cái từ này đọc khá là dễ, chỉ có là cái đuôi shin này thì mọi người chú ý một chút. Thì khi mà đọc cái đuôi shin này thì chúng ta sẽ phải chu miệng lên một chút, thì từ này sẽ đọc là vacation. Đấy, có nghĩa là kỳ nghỉ. Ok, vậy thì còn một từ khác cũng đồng nghĩa với cả từ kỳ nghỉ, nhưng mà cái từ vacation này thì nó chỉ là kỳ nghỉ nói chung thôi. Còn cái kỳ nghỉ mà nó dài thì mọi người sẽ kỳ nghỉ dài mà bằng thuyền thì chúng ta sẽ miêu tả như thế nào? Holiday. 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 Holiday cũng là một từ khá là hay, là một từ đúng để miêu tả về từ vacation, đó là kỳ nghỉ. Còn nếu mà chúng ta đi nghỉ bằng thuyền, hoặc là chúng ta là một con người rất là thích chèo thuyền hoặc là thích đi du thuyền, mà chúng ta có một cái buổi gọi là buổi đi chơi bằng thuyền, thì chúng ta có thể dùng cái từ này, cái từ voyage. Ok, và đồng nghĩa với từ vacation cũng có nghĩa là từ holiday. Còn mọi người có thể tham khảo cái từ voyage, có nghĩa là một nghỉ dài. Thuyền. Okay. All right. So thank you for all of you guys for answering my question. Okay. Like vacation là kỳ nghỉ và holiday cũng là kỳ nghỉ, và chúng ta cũng có thể, nếu mà chúng ta được nghỉ trong tuần, chứ là chúng ta được nghỉ trong ngày làm việc hành chính, thì chúng ta có thể nói là day off, cũng có nghĩa là ngày nghỉ. Okay. So let's move to the next one. I think this is a really easy one. So like can anybody help me with this one? Ticket. Okay, just raise your hand. Okay, so thank Miss Chang. It is ticket. So just remember the ending sound. Okay, it is ticket. Remember the ending sound. It said the letter T in here. Okay, ticket. Okay, so Miss Chang, could you please like describe for me the meaning of ticket in Vietnamese? What is Vé. ticket? Vé máy bay. It's a vé, right? All right, ticket. This is a very easy one, right? So okay. So how about this one? This is the very easy one. Okay. So how do you pronounce this one? Book. Book. I really like the way you pronounce. This is the really easy one. Okay. So could anyone explain for me the meaning of book? Like if everyone know, please raise your hand. You don't need to be shy, just be more confident. Okay, and raise your hand. If you are incorrect, I will correct it for you. All right. Okay, so Dương, please. Oh, Mr. Mind 91, please. Okay, so explain in Vietnamese or English. In the both way as well. It depends on you. Okay. Okay, so I think this word have two meanings. The first one is like something we can read and we can like gain some knowledge from it, and it is created by paper. Oh, that's right. Yes, that's and right. The second meaning is like it's like more related to our topic today. It's like when we want to like want to reserve our slot. Yes. Or something like we want to reserve, or what we want to like to book the ticket in advance. Okay, that's very good. Thank you, Mr. Mind 91, for answering my Yep, never question. mind. Okay.
Okay. Wow, that's very nice. Okay, so the book is basically it had two meaning like you have been described. Okay, vậy thì cái từ book này thì nó có hai nghĩa. Thì cái nghĩa thì ở đây là như mọi người thấy cái book này thì nó ở dạng verb, có nghĩa là ở dạng động từ, thì nó có nghĩa là đặt đặt vé một cái gì đấy. Thì chúng ta có thể như Mr. Mind 91 vừa giải thích, đó là cái từ book này có nghĩa là chúng ta đặt một chỗ nào đấy, đặt một cái gì đấy để giữ chỗ lại cho chúng ta, thì cái chỗ mà được giữ lại chúng ta nó sẽ gọi là reserve. Này, thì khi nào mà mọi người đến những cái nhà hàng mà người ta có sử dụng tiếng Anh thì thường Accommodations thì or place người ta sẽ or có một cái gọi là a place reserve. I take Okay. it Nghĩa là in bàn trông. advance. I have booked Okay. a table at this one. I'm Make an sorry, but official record. like can you just like anyone just turn on your mic, so please turn it off, okay, so I can continue speaking. Okay, so thank you. So like a reserve, vậy thì khi mà chúng ta nói là từ book, khi mà chúng ta sử dụng cái từ book có nghĩa là chúng ta đặt một cái chỗ trống. Vậy thì cái chỗ mà để lại cho chúng ta thì sẽ gọi là reserve, có nghĩa là bàn trống. Vậy thì em cũng đã ghi vào ở trong Microsoft Teams. Okay, so let's move to the next one. This is the very easy one. So like anyone know this word can pronounce this to me? Please raise your hand. Okay. All right. Flight. Okay, you just remember you should pronounce the ending sound of this word. Okay, so could you re-pronounce it for me? It is flight. Just remember the letter T. Okay, flight. Okay, so just remember, mọi người nhớ để ý một chút về âm ending sound. Tất nhiên là cái từ này thì nó cũng khá là dễ thôi, chúng ta cũng không cần phải đi quá sâu vào từ này. Nhưng mà đối với những cái từ như kiểu từ ticket hoặc là từ flight thì những cái từ này nó có cái âm cuối là chữ T. Vậy thì mọi người nhớ là khi mà đọc chúng ta phải nhớ đến cái chữ T đấy, chúng ta hơi bật nhẹ ra một tí. Flight có nghĩa là chuyến bay. Okay, this is a very easy one, so I don't want you guys to maybe waste. I want we to waste some time. Okay, so if everyone just if someone forget, just remember this word is flight. And when we said about flight, we said about the plane. And when we say about plane, we in Vietnamese we talk about the chuyến bay. Okay, so when you book a ticket, you will have a flight. Okay, so all right, that's very good. Okay, so let's move to the next word. Okay, so like anyone can pronounce this word for me. Like just be confident and raise your hand. Okay, I will call you guys, so don't need to be shy or like self-depression. Okay, so let's choose Miss Huỳnh Minh Trúc. So how can you pronounce this word? Discover. Discover. Very good. Discover. Okay, just Discover. remember, just just remember on the word stretch. Okay, like when the comma is here, you should like press on this cover. Okay. Discover. Okay, very good. Cái âm này thì nó là một cái âm khá là đặc biệt. Vậy thì khi mà đọc thì mọi người hay là chị cũng chú ý là cái âm này nó là cái âm giống như kiểu cái chữ V nó lộn ngược lại. Thì âm này nó phát âm giống như kiểu là âm Á trong tiếng Việt. Thì từ này sẽ phát âm là discover. Discover, và âm cuối của nó là E và R. Thì ở đây là cái âm này thì nó biểu thị bằng chữ E lộn ngược, nhưng mà thực ra đây lại là âm ơ. Vậy thì cái âm này, cái từ này mọi người sẽ phát âm là discover. Okay, so thank you, Miss Chuk, for answering my question. But I have one more question for you. Like, do you find another words have the similar meaning with discover? Oh, no, so first. Oh yeah, sure, fine. And first out. I want to okay, sure, just like be calm. Okay, I just want to ask you that what is the meaning of discover? I just forget. I'm sorry. So could you tell me what is the meaning of discover? I think it means similar to find out. Find out. So what is find out mean in Vietnamese? Khám phá, tìm ra. This is very good. So discover is a verb, and this means khám phá. Okay. So the words I want you guys to answer is the find out is very good, but there will be another word to have a similar meaning with discover.
This mean like okay. So Zoom, please, can you answer my question? Yes, I think it's explore. Explore. Okay, so explore, right? That's a very good answer. The answer I want. So, but could you tell me the difference between explore and discover? Because it Mm, have the same meaning. So just mhm. tell me about the difference. I think it's a challenge for me because I actually don't know the difference between them. So Well, please let me actually, know. Yep. yeah, I think you are doing a great job, but this is a quite tough question. I can see that. Okay, so I will like the difference between discover and explore. Okay, so I think the difference between discover and explore is that explore to search unknown item like land information and reading, and discover is when you find those unknown item. So in a way, exploring like this means like you are looking for something, and discover is when you find something completely new. Okay, so em cũng sẽ xin phép được giải thích bằng tiếng Việt một chút, tại vì cái phần này nó khá là đặc biệt. Và cái từ discover nó có nghĩa là khám phá. Vậy thì như Mr. Mai 91 vừa tìm ra một từ nó có nghĩa nó y hệt, đó là từ explore. Đấy, có nghĩa là từ cũng có nghĩa là tìm hiểu và khám phá. Vậy thì khác nhau giữa tìm hiểu và khám phá là gì? Vậy thì theo quan điểm của em và cũng như những cái kinh nghiệm của em đã từng đọc, thì em nghĩ là discover có nghĩa là khi mà mình cái sự khác biệt giữa discover và explore có nghĩa là discover có nghĩa là chúng ta khám phá một nơi hoàn toàn mới, có nghĩa là khám khám phá một nơi hoàn toàn chưa có ai biết đến cả. Còn explore có nghĩa là ví dụ như kiểu là một khu nhà của chúng ta sống ở đây rất là lâu rồi, nhưng mà chúng ta biết về sự tồn tại của nơi này, nhưng mà chúng ta chưa có dịp được khám phá hay là tìm hiểu của nơi này, thì khi đấy chúng ta sẽ dùng cái từ explore. Đấy, thì đấy là khác biệt giữa từ explore và discover. Như mọi người thấy có một cái kênh khá là nổi tiếng ở trên TV, đó là Discovery Channel. Thì cái kênh đấy là đa phần là về khám phá và tìm hiểu, khám phá những cái gì đấy mới. Đấy, còn explore là chỉ đơn giản là chúng ta nghiên cứu và chúng ta khám phá thôi. Và đấy là sự khác biệt giữa discover và explore. Có nghĩa là discover là chúng ta khám phá một thứ gì đấy hoàn toàn là mới, còn explore là chúng ta biết đến sự tồn tại của thứ đấy rồi, nhưng mà bây giờ chúng ta mới có dịp để chúng ta tìm hiểu hay là chúng ta khám phá. Okay, so this is the difference between discovery and explore. But just thank you, Mr. Mind 91, for answering my question. Okay, this is very kind as well. Okay, so thank you, Mr. 991. Okay, so let's move to the next one. So how do you guys pronounce this word? This word, it is a little bit long, I know that, but okay, so let's ask Miss Huỳnh Minh Trúc again. Okay, how do you pronounce this word? Destination. Destination. So where does the word straight in? Có nghĩa là trọng âm rơi vào đâu ấy ạ? Nấy. Oh, very good. Destination. You really pay attention. I really happy. Okay, so this called destination. Okay, that's very good. So when you guys see the word which have the ending like shin, you guys must know that the word straight will focus on the next monophthong. Vậy thì như mọi người cũng đã để ý là như em cũng đã nói rồi, đó là với những cái từ mà nó kết thúc bằng đuôi shin thì cái trọng âm của nó sẽ rơi vào cái nguyên âm ở ngay đằng trước nó. Thì ví dụ như ở đây là có 1, 2, 3, 4 nguyên âm đi, thì nó sẽ rơi vào nguyên âm thứ 3, đó là destination. Và đấy là quy luật khi mà chúng ta có đuôi shin. Okay, so Miss Huỳnh Minh Trúc, please. So could you like explain for me the word destination? This mean Vietnamese điểm đến. Oh, okay. Destination. Okay. Very good. Vậy thì destination có nghĩa là đích đến. This is a very easy one. Okay. All right. So let's move to another word. Okay. So how do you guys pronounce this word? Wonderful. Wonderful. Okay. So let's ask one more person. Okay. So like let's ask
Mr. Lợi PT. So are you here? Okay, so let's ask another person. Maybe he's not here. So let's ask Miss or Mr. Châu. Are you here? Yes, I'm here. Okay. So how do you pronounce this word? I pronounce it wonderful. Wonderful. Okay, this is a very easy one for you. Okay, you pronounce it perfectly. So what can you explain for me wonderful meaning in Vietnamese for me? I think it means tuyệt vời in Vietnamese. Okay, yeah, very good. Mean tuyệt vời. So could you find another synonym with this word wonderful? Could you find like another synonym? I think it's a great or nice. Great. Yeah, great. You can say it's great, okay? Or yes, this is a very correct answer. Or you can say it magnificent as well. Okay. So okay, very good. So I will write it for you guys. All right. So the word which had some similar meaning with the wonderful. You guys can try the magnificent, or you can try like great as well. Okay. Thank you. So let's move to the next word. All right, this word is the very tough one. I think that because I don't see many people using this word. Not like not meaning that is a very tough one, but this word is a very we don't use it in our daily life. So I think I will consider it a tough one. Okay. So look at the word now. So do you think how can we pronounce this word? Like the number 9. So anyone know? Just raise your hand. So I will choose. All right. So let's just ask Jenny Lee. How do you pronounce this word? Jenny Lee, are Yes, you here? Okay, sure. yes, How yes, do you I'm pronounce here. this word? Uh, gear towards. Gear towards. Okay, gear towards. Okay, so when you pronounce these words. So just remember this mother tongue, okay? This will help you to roll your tongue a little bit. This will be pronounced gear towards, okay? Gear Toward. towards. Okay, very good. Gear Gear towards. toward. Okay, Yes. so what do you think gear towards mean in Vietnamese? It's the how to say how to say when we have to left right or left how to say hướng ạ? Yes. Well, Gear I think. hướng Oh yeah, just keep going. gear but gear tower to work together. I don't mean this word. Okay. Well, I think you do get the point. But according to the Cambridge, gear toward it means you design or organize something so that it is suitable for a particular purposes, situation or group of people. Okay. Vậy thì cái từ gear toward này nghĩa tiếng Việt của nó có nghĩa là sắp xếp. Ok. Nó khá Yes. là đặc biệt một xíu, và cái từ gear toward này nó cũng có một cái nó cũng có một cái nghĩa nó khá là giống với cả cái từ arrange trong tiếng Anh. Alright. Nhưng mà cái từ gear toward này thì đúng là nó cũng khá là tough thật, tại vì em cũng khá là thấy ít người dùng cái từ này. Về đa phần cái từ gear toward thì chúng ta sẽ sử dụng trong một cái gọi là văn bản gì đấy, nó là một cái phrase verb và nó cũng khá là đặc biệt. Ok, vậy thì gear toward có nghĩa là chúng ta tổ chức một cái gì đấy, hay là chúng ta sắp xếp một cái gì đấy mà nó phù hợp với cả một nhóm người nào đấy, hoặc là trong một cái tình huống nào đấy, thì cái từ này có nghĩa là gear toward. Alright, và cái từ gear toward này nó cũng có nghĩa nó gần giống như cái từ arrange. Ok, cái khác nhau ở chỗ là một cái thì nó là phrase verb, một cái thì nó là verb.
thì là cái từ arrange này thì mọi người không cần phải thêm, nó sẽ không đi với cả từ toward. Còn cái từ gear này thì nó là hai cái từ ghép, một từ có nghĩa là gear nó ghép lại với cả từ towards nó là giới từ, thì cái từ gear toward này có nghĩa là tổ chức sắp xếp. Alright, so that's very interesting. So thank you, Miss Jenny Lee. Okay, all right. So let's move to the next word. This word is a very easy one, and I know you guys know how to answer it. This it can be pronounced red eye, but I want to ask you guys about the meaning of this word. Bởi vì cái từ này thì để cái việc phát âm của nó thì quá là đơn giản rồi. Thế nên là, nhưng mà cái từ này nó lại là mắt đỏ, red eye, và cái từ mắt đỏ thì nó liên quan gì đến cái chủ đề của chúng ta ngày hôm nay. Thì đây là một cái từ nghĩa nó khá là khó đoán. Vậy thì mọi người, nhưng mà em nghĩ là ở đây vẫn sẽ có người biết thôi. Thế thì liệu có ai biết từ này có nghĩa là gì không ạ? Ở trong cái ngữ cảnh mà ví dụ như kiểu là máy bay hay là ngữ cảnh hàng không, thì cái từ red eye này là cái thuật ngữ nó chỉ như thế nào? Like anyone know? Okay, so Châu, please. So what is red eye mean? Red eye, sorry. It means a flight taken in night. Yeah. Oh yeah, you're right. So cái từ red eye này là nó cũng thường thì khi mà chúng ta trong văn bản, gọi là văn bản viết, những cái văn bản mà chúng ta sử dụng với cả đối tác, thì chúng ta, theo như mà em khuyên là chúng ta không nên sử dụng cái từ red eye này, tại vì cái từ này nó là mainly informal, có nghĩa là nó không được, nó là một cái từ nó khá là mang tính thuật ngữ và nó không được trang trọng cho lắm. Vậy thì cái từ red eye này chúng ta sử dụng để nói chuyện với bạn bè thì cũng được, nhưng mà khi mà chúng ta nói chuyện với cả trong văn viết hay là văn writing thì em nghĩ là chúng ta không nên sử dụng cái từ này lắm. Okay, thì very good. Miss Châu, so red eye is mean that the flight which had been taken in the night, có nghĩa là chuyến bay ban đêm. Và khi mà chúng ta bay ban đêm thì chúng ta sẽ rất là dễ bị mệt, và khi mà chúng ta bị mệt thì chúng ta sẽ bị một cái động từ, hay cũng bị gọi một cái tính từ, nó sẽ gọi là jet lag. You don't see the words night. Okay, I'm sorry. So this is a red eye. Okay, this mean chuyến bay đêm. Okay, I will type it for you. So because maybe my slide is a little bit around here, so you can not see it. All right. So red eye is mean chuyến bay ban đêm. And when you are taking a night flight, you often get tired in the next day. So this is the reason why we call it a red eye, because there is some person who doesn't have an availability to sleep in the plane, so they often have like some tired. All right. So when we get tired, so there will be a side question for you guys. So when we get tired after taking a flight, what will we call it? Có nghĩa là sau khi mà chúng ta bị mệt, sau khi mà đi một chuyến máy bay, thì chúng ta sẽ có một cái tính từ, hay là có một cái danh từ để chỉ cái tình trạng đấy. Thì mọi người có biết là gì không ạ? Cái tình trạng mà chúng ta bị mệt mỏi sau khi mà chúng ta đi máy bay. So how do you guys know what it is mean in English? Jet lag. Okay, very good. Thank Miss Thùy Linh. Okay, all right. So you can call it jet lag. Okay, có nghĩa là tình trạng mệt mỏi sau một chuyến bay dài hoặc là mệt. Ok, very good. Vậy thì jet lag có nghĩa là chúng ta đến một cái nơi mà có một cái mốc thời gian nó khác hẳn so với nơi chúng ta sống, thì chúng ta sẽ bị jet lag, có nghĩa là chúng ta bị rối loạn múi giờ, chúng ta bị mệt mỏi vì rối loạn múi giờ. Đấy, kiểu vậy. Có nghĩa là mệt mỏi sau một chuyến bay dài, hoặc là mệt chúng ta cũng có thể gọi đấy là jet lag. Vậy thì jet lag cũng có thể chỉ chung cái cảm giác mệt mỏi nói chung, và chúng ta cũng thể chỉ cái cảm giác mà chúng ta đến một cái nơi mà có một cái mốc thời gian nó khác hoàn toàn so với nơi chúng ta sống nói riêng. Okay, so this means jet lag. Alright. So the last word, this is a very common one, but I will read it for you guys. Okay, this can be pronounced transportation. Like this means phương tiện giao thông. Okay, this is the very
easy one when you say the transportation. Okay, so there is 11 words I want you guys to remember when we study about this topic, and there is some word you guys must remember between their synonym to know about the definition. So, for example, like discover and explore, you guys should know the definition between those two in Vietnamese. Okay, like I will review it for you guys. Và khi mà chúng ta nói về cái từ ở đây thì cũng có một vài từ mà chúng ta cần phải chú ý thôi. Đó là cái từ discover và cái từ explore. Tất nhiên thì đấy nó cũng là một cái tiểu tiết nhỏ thôi, nhưng mà cũng để mọi người rõ hơn là vì sao mà discover và explore đều có nghĩa là khám phá, thì nhưng mà nó lại mang nghĩa khác nhau. Thậm chí là cái từ search nữa. Cái từ search là chúng ta tìm hiểu, còn cái từ discover này là chúng ta khám phá, gọi là chúng ta tìm ra một cái thứ mới luôn. Còn cái từ explore có nghĩa là chúng ta tìm hiểu một cái địa danh nào đấy, hoặc là một cái nơi nào đấy, một lĩnh vực nào đấy mà chúng ta đã biết rồi, thì chúng ta có nghĩa là explore. Còn discover là chúng ta tìm ra nhiều điều mới. Alright, và một vài cái từ nữa mà mọi người có thể tham khảo để mà cho vào cái bài viết của mình, ví dụ như kiểu là từ gear towards cũng được. Nó là một cái phrase verb khá là hay, mà cũng nó có thể thay được cho một vài từ khác, như kiểu là từ arrangement. Nếu mà ở đây có anh chị nào muốn có ý định gọi là tham gia thi chứng chỉ thì mọi người có thể tham khảo những cái từ gọi là từ đồng nghĩa, để khi nào mà chúng ta writing, chúng ta viết văn viết, chúng ta sẽ bị lặp từ. Và bên cạnh đấy thì cái từ wonderful chúng ta có thể có một cái từ nó đồng nghĩa là từ magnificent hoặc là từ great. Okay, so I think you guys just have nothing to this is not quite hard for you guys, so just remember this word. Okay, and about this word red eye, this is a quite special one. Cái từ red eye này thì nó khá là đặc biệt. Mọi người ở trên từ điển ở các cái nước ngoài thì họ thường bảo cái từ này là từ informal, tức là cái từ này thì cũng có thể sử dụng để giao tiếp được, nhưng mà nó mang nghĩa nó không được trang trọng cho lắm. Vậy thì mọi người có thể sử dụng cái từ red eye này mang nghĩa ở trong văn nói thì được, còn khi mà văn viết thì chúng ta nên hạn chế cái từ này lại thôi. Thì nó sẽ, nếu mà chúng ta đi thi chứng chỉ thì nó sẽ đánh cái band điểm của chúng ta nó thấp hơn một xíu, và khi mà chúng ta viết văn với đối tác thì nó sẽ không được trang trọng. Ok, về cái từ red eye này có nghĩa là cái từ chuyến bay đêm. Okay, so there is just 11 vocab to remember, so it's not quite tough, right? Okay, so let's move to the structure. Okay, so the question, the sentence to tell about the place of your last holiday. Vậy thì đây là các câu để miêu tả về địa điểm của các chuyến đi du lịch gần nhất. Vậy thì cái phần này thì nó cũng khá là đơn giản thôi. Thế nên là em sẽ cố gắng là đi qua cái phần này đầy đủ nhất có thể, nhưng mà cũng sẽ không tốn của chúng ta nhiều thời gian. Alright, so khi mà chúng ta nói về cái chuyến đi mà chúng ta đã đi rồi, mà nó đã xảy ra trong quá khứ rồi, thì chúng ta sẽ thường sử dụng cái thì quá khứ đơn. Đấy, như ở đây, went có nghĩa là thể quá khứ của từ go. Chúng ta sẽ nói là chúng ta sẽ có một vài cái mẫu câu, một vài cái structure và cái cấu trúc cơ bản như sau. Đó là I went to, hoặc là I traveled to place. Cái place này là cái vị trí, tôi đã đến hoặc là đi đến cái địa điểm này. Và mẫu câu thứ hai là my last or my previous trip was in, có nghĩa là chuyến đi trước và gần đây nhất của tôi là. Thì ví dụ như ở đây của em là my previous trip was in Australia. Đấy, kiểu vậy. Thì đa phần là khi mà chúng ta kể về một cái gì đấy trong quá khứ, hay cụ thể là chuyến đi của chúng ta, thì chúng ta sẽ sử dụng chủ yếu là thì quá khứ đơn. Ok, so this is a very easy one. Ok, vậy thì ở đây có một vài từ mà có thể là nó hơi lạ một xíu, nhưng mà mọi người cũng biết rồi. Đó là, nhưng mà những ai chưa biết thì có thể ghi lại. Đó là cái từ previous này, nó nghĩa là cái từ gần đây nhất hoặc là từ trước đây. Ok, previous có nghĩa là trước đây. Từ này thì bằng với cả từ before. Before. Đấy, từ trước đây bằng với cả từ before, từ previous này này. Đấy, còn cái từ last này thì là bằng đồng nghĩa với từ after. Alright, so that is the very easy one. Okay, so anyone want to practice? Có ai muốn luyện tập với cả hai cấu trúc này không? Okay, because this is quite easy. So if you guys haven't have time to practice, you can use the time. All right, so anyone want to practice with this two structure? I think this is quite easy as well. So I see. Okay, so Miss Chu, could you
Okay. Last weekend, I went to Mũi Né province. Mũi Né province. Very good. I went there with my husband by motorbike. By motorbike. Wow. So like how long does it take you to go from your house to the Mũi Né province by motorbike? How long does it take you? It took me 4 hours to there from Ho Chi Minh City to Mũi Né province. Okay, so just took you like 2 hours. So it's not a very it's not so much, so it's not like far, right? I can feel that is very near your home, so you can go it by motorbike. It only took you 2 hours. Okay, so thank Miss Chuk for sharing. Okay, so I'm very glad to hear that you have a very good time with your husband in Mũi Né province. It's a very good way to bonding like your relationship. Okay, so thank you for your sharing. All right, so let's move on another structure. Okay, so about this structure, we will know about the sentence to tell about who were with you on the trip. Có nghĩa là các câu để kể về các thành viên cùng tham gia chuyến đi với mình. Thì đây nó cũng bao gồm những cái cấu trúc nó khá là đơn giản thôi. Nhưng mà ở đây ai chưa biết thì có thể ghi lại. Alright, chúng ta có thể sử dụng là my family, friends, traveled, went there with me. Thì tất nhiên là nó vẫn là phải ở thì hiện tại. Nhầm, em xin lỗi, thì quá khứ đơn rồi, vì thứ nhất là cái hành động mà chúng ta đi chơi thì nó cũng đã xảy ra rồi, và bạn bè mà đi với chúng ta thì cũng đã đi với chúng ta trong quá khứ rồi. Có nghĩa là my family, friends traveled went there with me, có nghĩa là gia đình và bạn bè đã đi với tôi, và there were cộng cảm members on my trip, có bao nhiêu người trong chuyến đi. Vậy thì đây chỉ là những cái mẫu câu cơ bản thôi, mà khi mà mọi người diễn tả về chuyến đi, mọi người có thể có rất là nhiều cách khác để mọi người nói tiếng Anh hay diễn tả về chuyến đi của mình. Tuy vậy thì đây cũng chỉ là hai cái mẫu câu nó khá là cơ bản. Đây là hai cái mẫu câu gọi là phòng trừ trường hợp. Trong cái trường hợp mà chúng ta không biết nói gì, chúng ta có thể nói theo cái kiểu như thế này, nó cũng đủ cho một cuộc hội thoại gọi là xã giao với cả người khác rồi. Có nghĩa là my family went there with me, so there were 8 members of my trip. Đấy là cách để chúng ta gọi là giới thiệu cho người ta khác biết là cái chuyến đi của chúng ta có bao nhiêu người. Alright. Màn hình share của em bị khuất vào bên dưới ạ. Vâng. Để chị đợi em một xíu để em khắc phục. Alright. Chắc là trong cái quá trình làm slide thì em để cái phông chữ nó hơi to, thế nên là nó bị cái vấn đề này. Okay, so sorry for like. Okay, so let's wait me for a minute, okay? All right, so back to the lesson today. Okay, so I think I will use screen like that for you guys to easy to see. Okay, so like you guys can see in here, like when we say about when we don't think about anything to say, you can just say like my family went there with me, so there were like 3, 4, or maybe 8 members on my trip. Okay, as well, because this is a very easy part. So I want you guys to maybe just focus on this part, because I know it's very easy and it had nothing. So in the next one, we will talk about the sentence to describe about the trip, có nghĩa là các câu để miêu tả chuyến đi. Vậy thì khi mà chúng ta đi du lịch thì chúng ta cũng cần phải biết có những cái mẫu câu để chúng ta nói ngày, hoặc là chúng ta đi du lịch thì chúng ta có thể nói là I stayed there for cộng với cả số ngày, hoặc là I spent day on the trip, có nghĩa là tôi đã ở đó bao nhiêu ngày. Đấy, chẳng hạn. Và cái structure thứ hai đó là activity did on the trip, có nghĩa là những cái hoạt động mà chúng ta làm ở trong cái buổi đi chơi của chúng ta, như kiểu là visit the places, hoặc là I took many pictures, I ate and tried different food. Đây toàn là những cái hoạt động nó quá là phổ biến rồi. Và cái cuối là I feel very happy, relaxing, amazing, hoặc là chúng ta có thể cảm thấy rất là exciting. Và ngoài cái từ exciting ra thì khi mà chúng ta đi về những cái nơi mà cho chúng ta cái sự hoài niệm thì chúng ta có thể nói là I feel very
very like nostalgia when we are back to this place. Okay, so there is not example here. Ở đây thì không có ví dụ, thế nên là em nghĩ là em sẽ gọi một người để gọi là miêu tả cái chuyến đi chơi gần đây nhất của bản thân cho mọi người cùng nghe. Okay, so anyone want to share about your previous journey or your previous trip with your family or with your friend, or maybe just go alone with people here? So anyone want to share your trip? Please raise your hand. Okay, so Mr. Khang La, please. So please share for us about your previous trip. I'm here. Okay, sure. You can using the structure. Okay. All right. So how was your previous trip? Okay, I'm sorry. Just keep going. Last summer, I Yes. went to Cửa Beach in Nghệ An province with my family. We went there by car. It is very far from my house. It is about 400 kilometers. So we were very tired. But at on we feel better when we saw the sea. Oh, where you saw the sea. Oh. Okay. We stayed in in here. We stay here in at 7 at on week and stay in Hương Sen Hotel. It was a very nice and comfortable hotel. It's also rather near the sea. Oh, rather near the sea. Okay. Cửa Beach is really interesting. The beach is very large, flat, and it has a lot of sand. Waves are very strong. The weather was hot and sunny all day. The sea was cool and clear. Because it was very windy in the afternoon. We went swimming 2 a day. My children were excited about it. We took a lot of photographs of the sea and eat a lot of seafood. You ate a lot of seafood, yes. right? You ate, okay. After a week in Cửa Beach, we feel happy and stronger. Yes. Oh, this is very detailed. Okay. Yeah. Wow. Okay, this is very detailed. Thank you for your sharing. Wow, that is very detailed. Like you guys stay in the hotel and like you have to travel like a very long distance, so you guys like felt very tired. So after you sort of see, you get rid of all negative thoughts. Okay, so that's good. All right. So I really like the way you use the word rather. Okay, thì em khá là thích cái cách mà anh sử dụng cái từ rather. Thì ở đây rather nó có nghĩa là một phó từ. Đấy. Khi mà chúng ta dùng một phó từ thì cái từ rather có nghĩa là khá,
Tức là khi mà chúng ta miêu tả một ai đấy là khá, ví dụ như kiểu khá là ổn, tôi làm cái bài kiểm tra của tôi rất là ổn, thì chúng ta có thể sử dụng cái từ gọi là actually I did rather well in my final exam. Đấy, kiểu đấy, final exam. Right. Vậy thì cái từ father là một cái phó từ nó khá là hay. Alright. So I see the hand from Ron. So do you want to share anything about your trip? Ron, please. Yes. Okay, sure. Hello, everyone. Can you hear me now? Hello? Yes, I can hear you. Yes. Yeah, just keep going. Yeah. Yes, I would like to talk about a trip I took to Dallas City last summer with my best friends. To begin with, we had to do some preparation for this trip. First, my friend and I read several travel blogs to pick the suitable destination. After checking the weather forecast, we finally decided to go for Đà a city located on the central highlands of Vietnam. Because we didn't contact any travel agency, a detail had to be planned carefully. One of my friends even suggested buying travel insurance for the sake of our safety. Having successfully booked the flight ticket in advance, I did the packing right away. The plane took off at 7 a.m. if my memory serves me right. Yeah. If your memory serves you right. Wow. I really like the way you're using that word. Okay, just keep going. I'm sorry. Yeah. In the beginning, we took some photos together by the town side. As soon as we reached Dallas City, we befriend many local people along the trip, and then also bought a souvenir for our family member. Yeah. Oh. Yeah. Yes. Yeah, sure. So, thank Mr. Ron. So I can. So can I ask you that? Are you a biker? Right? Because you see that I like as you have mentioned, you said that you have the travel insurance, and you also go to the trip with your friend. So do you go it by your bike, right? Oh yeah. So you are a biker. Yes. Oh, I see. Yes. Okay. Well, I think if I have a chance, I will go away by my bike sometime, because I really like the way that we on our own, right? We ride our own bike, so we go to the place we want. All right, right. So thank you for your sharing, and I really like the way you use the idiom. If my memory serves me right, okay. Okay, so cái cụm từ if my memory serves me right là một cái cụm từ rất là hay để chúng ta nói khi mà chúng ta không nhớ một cái gì đấy, thì nó sẽ đỡ hơn là cái việc mà chúng ta gọi là thì cái cụm từ là một cái cụm từ khá là hay ở trong một cái idiom khá là hay. Để khi mà anh Ron đã nói thì em xin phép được type ra cái phần chat của Microsoft Teams. Thì đầu buổi đến giờ thì có những cái từ nào mà em gọi là từ mới hay là từ nào mà em muốn mọi người lưu ý thì em cũng đều type ở đấy. Thế nên là mọi người muốn xem lại cái phần từ mới hôm nay thì mọi người có thể xem ở trong cái box chat của cái Microsoft Teams. Ok, so if my memory serves me right có nghĩa là nó là một cái cụm từ, nó là một cái cụm để chúng ta nói là nếu mà tôi nhớ chuẩn. Okay, so thank you for you guys for sharing, because it's very useful as well. All right, so let's move to our. Oh, I'm sorry, I'm just not say screen anymore today, right? So we have the end of the structure today. So let's discussion a little bit. All right, so our topic today, today is for example, right? Because today is not Vietnamese Women Day, but Women Days. But for example, if today is Vietnamese Women Day, so let's talk about how we should celebrate this special occasion.
All right. So I can see the hand from the. Okay. So like I will just ask okay. So Mr. Ron, what do you think we should do when in the Vietnamese Women Days? I'm sorry. So what do you think you should do? Yes, I think Vietnamese Women Days. We often we celebrate for women day with my colleagues because I often went outside. I buy some flower and then I gave them for this day. I think they were very happy. Oh, okay, right. So you spend your like Vietnamese Women Day with your colleague. All right, this is a really good way to spend like your Vietnamese like to spend time on Vietnamese Women Day. All right. So let's ask like Mr. Khang La. So do you have any opinion about how we should celebrate in this special occasion? Like how we should celebrate in Vietnamese Women Day? Because you are a man and you have two sons. So I want to hear opinion from you. So what should we do to celebrate in Vietnamese Women Day? Mr. Khang La, are you here? All right. So maybe Mr. Khang is not here. So let's ask Miss Chuk, Miss Huỳnh Mỹ Trúc. So what do you think we should do to celebrate the Vietnamese Women Day? I think we should my time to my family is special. My mother, my girlfriend, my wife, and we can make a meal, give her a bunch of flower. A bunch of flower. Wow. So you do like the flower, right? Small gift. Oh, okay. So just keep going. I'm sorry. I'm just I just curious. I'm sorry. So just keep going. That's all. Oh, that's all. I'm sorry for disturbing you. Okay, this is very good answer as well. So yeah, I plan to like every Vietnamese Women Day. I often buy a bunch of flower to my mother because my mother is a big fan of flower too. So yeah, this is the I think when we give somebody like their favorite flowers, this means that we are telling them that we do appreciate and we do care about them. Okay, so this is the really good thing. All right, so let's ask Miss Jenny. So we have like spend time with colleague, and we have like give someone about a flower. So what is your opinion, generally? What do you think? What do you want, like your like maybe your opponent to do for you to celebrate the Vietnamese Women Day? Miss Jenny. Okay. Yeah, I'm here. How to say? At how to say? I just say some simple sentence. Oh yeah, of course. It's your opinion. So it's depend on you. So you don't need to say that to me. So just keep going. Like, say what you want to say. Like I want to ask you that because you are a woman, right? A woman, right? So I want to ask you that like what do you want in the Vietnamese Women Day? I want in every year I will have Vietnamese Women Day is
we'll have company will give our a celebration party, and my husband will give me some flower or some gift. Yes. Okay, so he also give you some flower and some gift. Okay, so let us Miss also you Miss Jenny. So yeah, I think this is very common, and this is a really good way and very basic way to when somebody give, like your husband give you with a flower and about gift. So well, your husband is a really lovely person. Okay, I can see that. All right, so thank you for your sharing. So how about Miss Ian Tai or Ian Tai? I don't know how to what is your name, but you can say your opinion. So you think what should people do in Vietnamese Women Day? Yes, my name is Ying. I think, in my opinion, I think in the Women Day is the special day for women. Therefore, we will think, we will give the respectation to the women that's always beside us. For example, my mother or our other mother, our colleague, our sister. And if the Women Day is on the working day, we can celebrate the small party and give some small gift to our colleagues. And if the Women Day is on the weekend day, on the day we need to stay at home, no need to come to the office, we will celebrate with our family and maybe buy some flower and clothes, some small gift that they need it and they using every day. I think the small gift that will bring the happiness to them. Oh yeah, sure. All right. So for you, maybe the Women Days is the day you can like you can feel like you can get rid of all negative thought and you don't need to do anything. Right. All right. Okay. Right. That's really good. Okay. So yeah, I see you, Ron. So do you have any opinion on the Vietnamese Women Day? Just tell me your perspective. Okay, Ron. Yeah, Okay, sure. yes, yeah. Can you hear me now? Okay, sure. I can hear you. Just Yes. okay. Just I wanna add more. In my opinion, at home, I would plan to surprise my mother with a chocolate cream cake on the top of which they lie saying Happy Vietnamese Women Day. My Women beloved Day. mom, we and my aunt are the two women who matter the most to my life for now. Yeah. Oh yeah, sure. Well, this sounds very wholesome. You know that. You know the word wholesome. Okay, so like thank you for your sharing. This is quite make me warm. Okay, so make me feel good. Okay, right. So thank you for your sharing. You are a very good son. Okay, thank you, you guys. So about the answer, I think it's not about the answer. In my opinion, like we should send the email or the newsletter, the social media communication, or the post individual testimonial on your company social media channel. Okay, vậy thì okay, ý thứ nhất này thì nó có một từ nó khá là đặc biệt một xíu mà em cũng muốn mọi người có thể nhớ cái từ này. Cái từ này có nghĩa phát âm là testimonial. Vậy thì testimonial có nghĩa là gì? Thì testimonial giống như kiểu là một cái quà để chúng ta gọi là tri ân một ai đấy. Đấy, gọi là quà tri ân thì chúng ta sẽ có cái từ gọi là post testimonial. Đấy, cái từ này thì nó hơi dài một tí. Đấy, testimonial là theo nguyên văn của tiếng Anh thì cái từ này, cái nghĩa formal, cái nghĩa trang trọng của nó, cái từ này là một cái từ khá trang trọng và nó có nghĩa là a formal written description of someone character and qualities given by a previous employer. Có nghĩa là nó giống như kiểu là một cái quà để mà ví dụ như kiểu là khi mà chúng ta sử cái từ này ấy, nó có nghĩa là quà tri ân, nhưng mà khi mà sử dụng trong cái ví dụ như kiểu là
trong cái môi trường, ví dụ như kiểu là môi trường làm việc chẳng hạn, môi trường chuyên nghiệp, môi trường sử dụng tiếng Anh chuyên nghiệp, thì cái từ testimonial này có nghĩa là a formal written description of someone's character and quality given by a previous employer. Có nghĩa là giống như kiểu là một cái bản, một cái thư viết tay của một cái người sếp truyền lại cho người nhân viên để gọi là nói ra về cái phẩm chất và quality của anh ý, có nghĩa là phẩm chất và cái chất lượng công việc của anh ý, thì đấy là testimonial. Ok, là một cái từ khá là đặc biệt, có nghĩa là vừa có nghĩa là quà lưu niệm, hoặc vừa có nghĩa là kiểu nó cũng có cái từ này thì nó cũng có một cái thuật ngữ nữa để sử dụng cái từ này, có nghĩa là khách hàng chứng thực. Nhưng mà testimonial có nghĩa là kiểu những cái quà, gọi là những cái quà đơn giản cho người ta, cho người ở trong công ty hoặc là người trong gia đình. Ok, post individual testimonial, một cái từ nó khá là đặc biệt một xíu. Alright, có vẻ như là nãy giờ thì em giải thích hơi khó hiểu một tí, thì em sẽ giải thích lại. Đó là testimonial, nó có hai nghĩa, có nghĩa là một cái là quà tri ân, một món quà, còn cái nghĩa mà sử dụng chuyên nghiệp hơn thì mọi người có thể xem tham khảo trên Cambridge, có nghĩa là một cái phần quà đi, hoặc là một cái bức thư được viết rất là trang trọng bởi một người sếp và sẽ truyền xuống cho cái người nhân viên. Nó không phải giống như một buổi, nó không phải là giống như kiểu là một cái bản report, nó giống như kiểu là một cái bức thư, hay là một cái bức thư, hay là một cái tờ giấy để nói cho người khác biết là mình trân trọng họ thế nào, thì đấy gọi là testimonial, là người chủ trân trọng cái người nhân viên. Alright, và gather around and have a nice meal, go on sweet day to cherish our beloved mother, wife and daughter, có nghĩa là chúng ta sẽ tụ tập lại. Thì cái từ gather around này thì ai chưa biết thì có nghĩa là tụ tập lại, và have a nice meal có nghĩa là ăn những cái bữa ăn thật ngon và đi đến một cái buổi hẹn thật là ngọt ngào. Và to cherish our beloved mother and wife daughter, ở đây thì nó có cái từ cherish. Cái từ cherish này thì nó dễ giải thích hơn cái từ kia, có nghĩa là chúng ta gọi là nói những cái lời yêu thương, có nghĩa là chúng ta bảo vệ, hay là chúng ta che chở, hoặc chúng ta quan tâm đến một ai đấy và rất là gọi là quan trọng đối với chúng ta. Thì cái từ cherish này có nghĩa là thế. Cái từ cherish này thì chúng ta có thể sử dụng với những người như kiểu là mẹ của chúng ta chẳng hạn. To cherish our beloved mother, or like Mr. Ron have said before, he has prepared like a surprise gift for his beloved mother. So this means he want to cherish his beloved mother, có nghĩa là cái từ cherish này có nghĩa là chúng ta yêu một ai đó và chúng ta muốn bảo vệ và chăm sóc cho một ai đó. Thì cái nghĩa của từ cherish này là gì? Alright, và bên dưới là decorate. Khoan đã, thì cái từ gather này ở đây là động từ, còn khi mà chúng ta nói là gathering có nghĩa là một buổi gặp mặt. Đấy. Gathering là một buổi gặp mặt, và gather around có nghĩa là tụ tập lại. Đấy, gather động từ của nó sẽ là tụ tập lại, còn gathering chúng ta thêm cái đuôi ing vào thì nó sẽ thành gọi là một cái buổi tụ tập nho nhỏ. Và bên dưới là decorate the building and the office. Vậy thì cái từ decorate này có nghĩa là từ đây sẽ đọc là decorate, có nghĩa là trang trí. Alright, có nghĩa là chúng ta sẽ trang trí lại cái tòa nhà của chúng ta và văn phòng của chúng ta, cũng là một cái cách khá là hay để chúng ta celebrate cái Vietnamese Women Day. Và cái bên dưới là announce the color or dress code for the day. Vậy thì có nghĩa là chúng ta announce có nghĩa là chúng ta thông báo một cái gọi là một cái dress code, có nghĩa là mọi người sẽ mặc một cái quần áo giống nhau, thì cái màu của giống nhau, ví dụ như kiểu là hôm nay em sẽ bảo cả văn phòng của em là chúng ta sẽ mặc màu đỏ, thì cái dress code sẽ là màu đỏ. Dress code có nghĩa là cái màu mà chúng ta mặc giống nhau, thì đấy nó gọi là dress code. Đấy, thì khi mà chúng ta đi chơi thì mọi người hay có cái câu hỏi gọi là thế hôm nay dress code của mày là gì? Thì dress code của dress code của nhóm mình là gì? Thì dress code của nhóm mình sẽ là màu đen. Thì khi mà nói xong cái câu đấy thì sẽ thấy tất cả mọi người đều mặc chung một màu, thì cái đấy gọi là dress code. Đấy. Và cái cuối cùng là prepare thoughtful gifting. Cái từ thoughtful này là những cái món quà rất là chứa đựng nhiều lời tình cảm hay là nhiều lời quan tâm đến nhau. Prepare thoughtful gifting có nghĩa là những cái món quà rất là ý nghĩa. Alright, vậy thì ở cái phần này thì mọi người chỉ cần nhớ cho em hai từ thôi, đó là từ testimonial. Đây thì là một cái từ rất là hay, nhưng mà để mà dịch nghĩa ra tiếng Việt thì hiện tại thì nó cũng hơi khó một xíu. Testimonial, tại vì cái nghĩa tiếng Anh của nó khá là
đặc biệt và khá là khó giải thích, thế nên là em nghĩ là em sẽ copy nguyên cái line tiếng Anh này cho mọi người ấy luôn. Còn về cái cách hiểu của em thì là testimonial là một cái bức thư rất là formal, một cái bức thư rất là tức là một cái description, một cái card rất là kiểu lịch sự của một ai đấy và được đưa bởi cái người sếp. Đấy, một cái thiệp gọi là thiệp về someone character and quality, có nghĩa là những cái thiệp gọi là đánh giá gọi là công việc, và nói chung là một cái thiệp khen thưởng, cũng có thể nói là một cái testimonial. Và testimonial và post individual testimonial có nghĩa là khá là khó, có nghĩa là chỉ đơn giản là giống như kiểu là khi mà chúng ta chúc mừng một ai đấy hoặc là chúc mừng sinh nhật một cái gì đấy thì sẽ gọi là testimonial. Đấy, thế cho dễ hiểu. Đấy, right. Testimonial là một từ khá là khó. Alright, và một từ nữa mọi người nên nhớ thôi, đó là decorate, trang trí, và gather around thì là động từ của chúng ta sẽ là tụ tập, còn gathering có nghĩa là một buổi tụ tập. Và thoughtful là một cái phần quà rất là ý nghĩa, và dress code thì có nghĩa là mọi người đều có nghĩa là một cái màu chung của một nhóm người, một nhóm bạn mà đi chơi mà gọi là hỏi sẽ thường dress code có nghĩa là ăn mặc giống nhau, hoặc là hai người bạn thân cũng vậy. Alright, so I think it is the end of the clubhouse today. So because the Vietnamese women they haven't come yet, so I think I will wish you guys to enjoy your day and have a really great night and have a really great time with your family and the person you love. Okay, so goodbye. Oh, so do you guys have Thank any you. questions? Okay, sure. So okay, do you Thank guys you, have any teacher. Okay, thank you for all of you guys. Thank you. Have Goodbye. a nice Thank you. day. Thanks, teacher. Yeah, thank you. I wish Very you nice of you have guys. a sweet dream. Oh, okay, thanks. All right, so I wish all of you Bye. guys. Okay, bye bye. Bye. Have a good night. Okay. Everyone, have a good night. See you on. Okay. So thank you all the person who attend my class today. So I really appreciate that. All right. So I wish you guys have a really good night. Okay. But if you guys have any question for me, you guys can type it, or you guys can turn on the mic and say it. And if you guys doesn't have any question, you guys can out and go to sleep now. Maybe. Okay. All right. So goodbye. Goodbye. Okay. See you. Goodbye. Have a Bye, good everyone. night. teacher. Okay, goodbye all you guys. Goodbye, Ron. Okay, you did a great job today. Thank you. Yeah, thank you so much. Bye bye. Okay, sure. So have a great night, everyone. See you. Goodbye.